Mấy cái hàng này là nó nuôi từ 6 đến 7 tháng. Dạ. 6 đến 7 tháng, cái này là ăn nó dai, nó ngọt tự nhiên, đặc trưng của Tây Bắc luôn đấy. Nói chung là như là anh 100% sử dụng người Tây Bắc. 100% Tây Bắc, không xài hàng hóa. Ồ, cái này lạ nè cả nhà ơi. Đá. Là... Anh bỏ đá vô để làm gì Cái vậy? này đá là mình làm cho ở trong nó lạnh, và lúc mình quay ở ngoài nó nóng, ở trong nó lạnh, nó đẩy cái mồ hôi vịt ra. Như người mình vậy, mình ở trong nó nóng, ngoài nó lạnh, nó đẩy mồ hôi ra là con vịt nó không có bị hôi. Mật ong nhé, mật ong với lại giấm. Cái mùi giấm rất là rõ. Mùi đậm lắm đúng không? Đậm lắm. Thơm. Tới này nó Tỏi luôn ha. Tỏi chụp đi. Giang quá nè. Ồ, cái đùi kìa. Wow. Một con vịt sẽ ra hai cái cánh, nó kêu rằng nướng lá mắc mật. Mấy số ơi. Không có giấy số bạn ơi. Ngồi giống mấy cái số này. Ngồi chơi thôi mà. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay thì mình sẽ đi ăn vịt quay nướng lá mắc mật Lạng Sơn. Ở địa chỉ là 308 Bùi Đình Túy, quận Bình Thạnh. Mấy lần trước thì cũng có bạn kêu mình quay vịt quay nhưng mà mình vẫn chưa liên hệ chỗ khác. Thì giờ mình quay cái vịt quay lá mắc mật trước đi. Đây. Ở đây có bán gà, mình thấy có gà nướng muối ớt Hồng Kông nữa. Thì mình chắc là sẽ ăn hai cái luôn, chị chia sẻ cho cả nhà. Mà trước khi ăn thì bây giờ chúng ta đi xem cái công phu chế biến của cái món vịt quay Lạng Sơn này nha. Để ủng hộ kênh, cả nhà đừng quên like, share cũng như là ấn vào nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi, xin giới thiệu với cả nhà, đây là anh Kiều. Xin chào tất cả mọi người. Thì ngày hôm nay thì anh Kiều sẽ chia sẻ một số cái quy trình mà anh làm cái món vịt quay nướng Lạng Sơn này để gửi cho cả nhà. 4 giờ chiều anh mới bắt đầu bán. Giờ sáng đây là anh đang làm sơ chế Vịt. Đây, trước mặt mọi người đây là những con vịt. Cái này là bên người ta đã sơ chế một phần cho mình hả anh Kiều? Nói chung là cái này là người ta cũng làm lông sẵn cho mình. Dạ. Mình cũng lựa một cái nguồn hàng từ vịt đồng, vịt cỏ. Vịt cỏ thả đồng ấy, nên ăn lúa cho nên là không có một tí tăng trọng nào đấy. Dạ. Thịt của nó là nó dai, ngọt tự nhiên chứ nó không có bở thịt. Mấy cái hàng này là nó nuôi từ 6 đến 7 tháng. Dạ. 6 đến 7 tháng, cái này là ăn nó dai, nó ngọt tự nhiên. Chứ không có xài một tí hóa chất nào, không, mà bên mình không xài hàng gia vị của Trung Quốc. 100% hàng của Tây Bắc hết. Sáng nay là anh làm bao nhiêu con? Nay là làm 15 con với lại gần chục con gà nữa, hơn 20 con. Rồi, mình cắt bỏ luôn chân rồi hả? Cái chân là mình cắt bỏ đi. Với cái chân nó dơ. Nhiều người họ lấy chân nhưng mà đây không lấy chân. Chân là nó dơ. Rồi, bây giờ chúng ta đang coi anh làm neo. Anh đang làm nhổ lông thêm. Cái này là người ta đã làm, mình đi lựa những nguồn vịt đồng gọi là nó ngon nhất. Con vịt đồng này là nó cổ dài này. Cổ dài, mình tròn. Đấy, cái mình nó tròn đây nhá. Mình nó tròn, nhưng nhiều người cứ bảo là vịt nhỏ nhưng nó không nhỏ đâu. Tại nó tròn, mình nó nhìn nó nhỏ nhưng mà nó nặng. Cái cân nặng của nó là từ 2 kg đến 2,2 kg đấy. Là móc sạch lòng rồi đấy. Nhưng mà nó nhìn nhỏ nhưng mà nó chắc. Thịt nó chắc. Làm sao mình phân biệt được cái nào là vịt cỏ, vịt đồng anh? Nếu mà người mà biết ấy, thì cái cổ của nó này nó dài. Nó dài. Nó dài, cổ là vịt đồng, vịt cỏ đấy. Vịt ăn lúa, còn cái lại vịt CB ấy, cái cổ nó ngắn có xíu thôi. Đấy. Nếu mà người mà biết nha, còn nếu mà người không biết ấy, đấy, nó dài. Khoảng một gang tay. Khoảng một tầm gần 30 phân đấy, 25-30 phân. Còn cái vịt CB thì nó cổ ngắn thôi.
Dạ. Mà cái đặc biệt là cái vịt này nó dễ nhận biết không, mà nó tròn mình. Tròn mình. Vịt cỏ, vịt đồng này, nó Dạ. tròn này, nó tròn mình. Còn cái loại vịt CB nó dẹp mình, cái ức nó bè ra. Là cái vịt cái phần này nó bè ra. Đúng rồi, nó bè ra đây. À. Là cái loại vịt đấy, vịt CB nó nuôi có khoảng 4-50 ngày nó xuất. Đấy là ăn nó rất bở, nhão thịt. Còn cái vịt này nuôi từ 6 đến 7 tháng là nó xuất. Đấy, cho nên nó già ngày, ăn thịt nó dai thịt và nó ngọt thịt tự nhiên chứ nó không có bở. Cho nên đây bên mình là bán hàng là tuyển chọn những cái nguồn hàng là ngon nhất và đặc biệt nhất để mình bán lấy khách thôi chứ cần. Rồi, nhổ lông. Dạ. Mỗi lần nhổ mất bao lâu một con anh? Nói chung là người ta đã làm cho mình rồi, mình về mình tỉa lại, tỉa tót những cái lông con này này. Đó. Đây này, cái lông nó nằm ở dưới nên là làm nó rất lâu. Một con này cũng phải làm phải tầm cỡ khoảng chục phút, 10 phút mới xong con đấy. 10 phút đây mình phải lông con ở trong này. Kẽ mình phải làm sạch. Đồ ăn thì mình phải làm sạch sẽ. Thì nói chung là như thế nào thì thế, chứ phải sạch sẽ thì người ta nhìn vào, với lại mình còn ăn nữa, đâu phải bán cho khách không đâu. Đó. Xong rồi lát hồi mình có phải làm thêm một cái khâu ngâm rượu hay gì để tẩy mùi gì không anh? Rửa nước muối. Rửa nước muối với lại nước sạch lại nữa thôi. Còn vịt của mình ấy, tại vì cái vịt đồng này nó không có hôi mấy. Đấy, còn cái vịt nó nuôi cắm cò ấy, thúc bằng cắm cò ấy, thì nó rất là hôi vịt. Đấy, ăn nó hôi và ăn nó bở thịt, nó hôi. Còn cái vịt đồng này đặc biệt của nó là nó dai thịt và nó không có hôi thịt. Đấy, với lại do cái gia vị của mình ướp nữa. Rồi, sau khi anh nhổ sạch lông, làm xì ba xong, giờ là anh rửa thêm một lần muối nữa nè cả nhà. Cho tí muối. Nó có muối đặc. Hòa tan nước muối rồi. Đấy, nước muối rồi, bây giờ bỏ vịt vào. Vịt vào. Đó. Nước muối nó tan lên, hòa phải tan nước muối này. Muối đặc nó vào đấy, rửa moi móc sạch sẽ hết nhớt ở cổ đầu này. Đấy. Kỳ hết nó sạch sẽ. Mình tắm rửa đấy, nó không có hết hôi. Rửa 2-3 nước rồi xong là tắm nước muối đặc nữa. Nhưng mà làm dịch phải xì ba kỹ lắm. Kỹ người tắm cho mình, kỳ cho nó sạch sẽ này. Nó hết cái mùi này trong này. Nhất là trong này là 3 cái mỡ này. Cái mỡ vịt là nó hôi. Thế là phải lôi hết ra họng. Lôi hết mỡ ra. Cuống họng này, phổi, phiếc này, mỡ này. Không có tí mỡ luôn chứ. Những cái mỡ này phải lột sạch. Đấy. Là nó hôi, mỡ là nó hôi. Đấy. Không có tí mỡ là vì sao vịt của em là với vịt lúa em đảm bảo cho khách này. Thế khách đến mua em đảm bảo là cái vịt của em là không có mỡ. Đấy, là như vậy. Nó nạc vịt, với lại vịt lúa này nó cũng nạc mà. Nó đâu có bao nhiêu mỡ đâu. Đó. Rửa bụng sạch sẽ. Đấy, cái màng ở trong con vịt nó bám cái nước dơ, nước bẩn. Rửa sạch sẽ. Rồi trước mặt cả nhà là đại khái một số gia vị mà để anh ướp vào trong con vịt đó cả nhà. Chắc là nhờ anh giới thiệu từ trái qua phải đi. Cái bột chứ là cái gì anh? Cái này là một cái bột của một thảo quả. Thảo quả. Cái thảo quả gọi là bí mật. Cái này là đặc trưng là tạo mùi thơm và độ béo của con vịt. Nhưng mà nó có cái mùi béo béo thơm nó bay lên. Thơm nó bay lên. Đấy là cái này không thể nói được. Cái này là gia truyền. Cái này là hạt tiêu. Hạt tiêu rồi hạt giỏi. Hạt giỏi là hạt quế. Quế ở đây là hạt mắc khén. Hạt mắc khén đây là hạt mắc mật. Và hoa hồi. Cái mắc mật với lại cái hạt mắc khén hả anh? Cái hạt mắc khén ấy, hai cái giống nhau. Cái hạt mắc mật nó to hơn. Hạt giỏi nó nhỏ hơn. Hạt giỏi nó nhỏ đen đen cơ. Này cái nãy vì vợ nó đổ lộn rồi. Nó đổ lộn nên là thôi bây giờ đây này. Đây anh bóc ra hai cái hộp. Hộp nào hộp mắc khén, hộp nào hộp giỏi. Ủa hạt mắc mật chứ. Đây hạt giỏi. Vì nó hạt giỏi nó hơi mắc. Hạt giỏi nó cả gần 2 triệu đến 2 triệu ký cơ. Nên là nó số lượng của nó bỏ một vừa phải, nhiều quá nó không tốt. Còn đây là một cái tổng hợp gia vị. Tổng hợp gia vị. Hạt nêm, đường, muối. Đấy, với bột ngọt. Thì anh xay hết mấy cái này rồi bỏ vô trộn chung. Xay không trộn chung vào với nhau. Rồi. Thơm quá. Mỗi cái mùi nó có một cái mùi riêng biệt đặc trưng. Lát nữa xay lên nó mới thơm. Coi như là
100% gia vị Tây Bắc. Cái đó thì cho vô đó. Xay sẵn rồi, tại vì không để lộ bí quyết thì phải xay sẵn. Dạ. Thơm lắm, đấy không? Dạ. Ngửi cái mùi thơm, mùi béo. Mùi nó ngộ ha, béo. Béo. Giống bột sữa cả nhà, nhưng mà cái mùi nó lại nó ngậy, nó nồng hơn. Cái này là cái hạt đấy, hạt. Rồi, xay xong rồi. Giờ chọn nó luôn. Rồi cái mùi chưa kịp mở là nghe mùi. Thơm. Sao mùi thấy thơm Thơm. Mùi lạ quá. Đủ loại mà. Này mùi Tây Bắc. Mùi Tây Bắc. Đặc trưng của Tây Bắc luôn đấy. Nói chung là như là anh 100% sử dụng người Tây Bắc. 100% Tây Bắc, không xài hàng hóa chất nữa. Cái mùi thơm quá. Đấy. Đảo lộn nó này. Mùi. Phê. Em tưởng tượng để miêu tả cho mọi người cái mùi. Đào nó lên. Lúc mà đổ vô dòng cái này nó mùi khác nữa ha. Rồi trước mặt cả nhà là nồi nước sốt, nhưng nước sốt gì thì bây giờ mình hỏi anh mới biết được. Cái này là ướp hay là nước sốt ăn anh? Nước sốt nước chấm, chấm vịt đấy. Dạ. Này là nước chấm đặc biệt đấy. Ồ, nhìn nó sánh đặc quá. Chấm thần thánh ấy. Nhưng mà cái này cũng thật sự là vịt ngon hay không là cũng do một phần cái nước chấm này nữa, nước sốt này nữa. Nước này là để chấm vịt đấy, chấm này này. Đó. Múc lên một muỗng coi thử. Nó đặc sệt này, chấm cái miếng thịt vịt là nó quyện vô. Nó quyện rồi miếng thịt vịt ăn nó đậm đà, mà cái này đặc biệt là em nấu là nó người Bắc cũng ăn được mà người Nam cũng ăn được. Nó không quá mặn mà cũng không quá ngọt. Nó là ở cái mức giữa trung bình. Cho nên là người nào cũng có thể ăn được. Đấy, đây cái này là gần được rồi này. Đấy, chuẩn bị bây giờ là mình cho thêm gia vị, nó nhiều thành phần lắm, bây giờ lại cho thêm cái lá mắc mật. Cho thêm lá mắc mật vô luôn. Lá mắc mật. Đấy. Thơm á. Rồi giờ bỏ thêm cái lá nữa là thêm có cái vị đặc trưng nữa. Thơm không? Thơm rồi. Thấy xinh đặc em. Nói chung cái này chắc chắn là phải có dầu hào rồi. Có. Đa phần là nhiều khi làm nước sốt người ta bỏ cái dầu hào để có cái độ sánh. Có dầu hào là phải có này. Múc lên một muỗng nha. Đây này. Ồ. Cái nước sốt thấy chất lượng á. Nước chấm này là nước sốt thần thánh đấy. Chấm nó có sẽ khi mà chấm là nó có lá rồi có tỏi này nọ nữa. Tỏi, phi thơm lên. Đó là nấu này, nó đặc này. Đó, chấm nước quyện. Rồi, bây giờ là cái này là anh làm cái gì anh? Này là cái xào cái gừng, tỏi với lại hành phi thơm lên, xong bắt đầu để xào cái lá mắc mật đấy. Cái này là để nhét vô vịt đúng không? Nhét vô vịt. Đấy, cái lá mắc mật là phải xào cho nó đậm đà, nó bắt vào vịt nó mới đậm đà đấy. Còn cái hàng lá sống thì bọn nó kiểu nó thơm nó hắc nhưng mà nó không có đậm đà, ăn cái lá nó không có đặc vị đặc trưng của Tây Bắc. Người Tây Bắc người ta làm người ta phải chế biến phi hành tỏi thơm lên, bắt đầu người ta xào sơ lên, đấy là cái gia vị, không cho ít gia vị vào, nó bắt vào cái lá đây, bỏ lá. Này lá tươi rồi. Lá tươi này. Đấy. Wow. Theo. Vịt thì thấy ướp nhiều ha. Em đi thì quay em thấy về có món heo thì cũng thấy cũng có xào nhưng mà lại không có bỏ heo thì nó lại đơn giản hơn. Heo thì nó rất là đơn giản, cái thằng vịt này nó nhiều khâu lắm nên là một mình mà làm cũng hơi phê đấy, vất đấy. Phải hai người mà làm đấy từ sáng đến trưa lạc tới sau Có vợ phụ. Nên nếu một người là cũng hơi vất vả, một người làm là trưa không được nghỉ trưa luôn đấy. Cái lá này có mùi thơm cả nhà, có mùi thơm nồng dịu lắm, rồi kết hợp thêm này nữa nên mọi người cái mùi đây nó rất là đặc trưng của Tây Bắc, đặc trưng luôn. Đây là cái gia vị này. Cái này là cái gia vị nãy xay đúng không anh? Đúng rồi. Cái này chắc là mới quan trọng nè. Nó cũng thơm là do cái gia vị này nữa. Có khén hạt dổi này, tiêu này, mật. Đó, cho ít rồi thôi, lát mình còn cho vào bụng riêng để cho nó bắt vào cái lá, nó đậm đà. Người ta thích ăn lá nó thơm á, ăn lá nó bùi thơm, nó đậm đà, người ta ăn nó có vị.
Nhưng nhiều khi người ta để sống ăn nó không có đậm. Dạ. Nó lạt lắm, người ta chê. Đúng là làm cái kiểu đúng là Tây Bắc ấy, người ta làm người ta phải xào lên chứ không để sống được. Sống thì nó hắc. Rồi, ướp vịt. Câu ướp vịt nha. Rắc đều cái gia vị trong con vịt. Hay thì là Rồi vô vậy luôn. rồi cho nó đều ở trong. Dạ. Xong bắt đầu cho Lá này. Ồ, cái này lạ nè cả nhà ơi. Đá. Là... Anh bỏ đá vô để làm gì cái anh? này đá là mình làm cho ở trong nó lạnh và lúc mình quay ở ngoài nó nóng, ở trong nó lạnh, nó đẩy cái mồ hôi vịt ra như người mình vậy, mình ở trong nó nóng, ngoài nó lạnh, nó đẩy mồ hôi ra là con vịt nó không có bị hôi. Dạ. Với lại tạo cho cái độ dai vịt. Tạo cái độ dai vịt đấy. Ủa nhưng mà còn tới 2-3 tiếng nữa mà anh mới. Cái này mình ướp trước, làm đồ ăn cái gì cũng phải ướp trước nó mới thấm vào vị. Dạ, nhưng mà còn 2-3 tiếng nữa mới quay, anh bỏ đá vô gì nó có tan ra không? Không tan được, tại mình khâu nó kín, tại một lát anh khâu lại nữa. Cái này khâu này. Đó. Khâu lại nó kín, xong là mình bỏ trong thùng, mình bỏ đá vào cho nó đỡ ôi vịt. Áp dụng cái gì, cái gọi là gì, khoa học gọi là gì, sự có giãn nhiệt độ. Lạnh ở bên trong rồi nóng ở bên ngoài. Như thế mình cơ thể con người là nóng ở bên trong, lạnh bên ngoài, là mồ hôi nó đổ ra đấy, là cái mồ hôi nó tiết ra sẽ hôi đó. Xong rồi con hay quá. Thêm con nữa luôn ha. Đầu tiên mình thấy cái này hỗn hợp gia vị Tây Bắc. Nó có mấy phụ thì với lại lại một điều mới nữa chúng ta được thấy Lần đầu tiên thấy nhét đá. Chưa có ai mà làm mà nhét đá đâu. Hồi sớm em nghe đá thì em tưởng là dạng đá nóng. Không. Lạnh. Cái đá này đá bỏ tủ lạnh nó già, đá nó giữ nhiệt được lâu. Đó. Mỗi người một công thức, nhưng mà để mà quay không có ai bỏ. Tại vì đây cũng em nghiên cứu, tại mình quay mới nhiều năm rồi. Dạ. Nên là mình nghiên cứu ra thấy nó đảm bảo chất lượng Việt hơn. Nó dai vịt, dai và ngọt. Con này lạ nè ha. Không có phải may bằng chỉ mà anh khâu bằng cái cây luôn. Nóc. Cây nóc. Nhìn nó mà anh khâu nhìn cái khâu nhìn nó cũng đều và đẹp. Hay lắm. Rồi, như vậy là chúng ta đã thấy được cái khâu chuẩn bị ban đầu của anh. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại địa điểm bán của anh để xem cái lúc quay và đến lúc thành phẩm và thưởng thức. Mời cả nhà. Trước mắt. Khổ quá. Rồi, đó, sau khi chế biến bây giờ là tới giờ anh dọn hàng ra rồi. 4 giờ là bắt đầu đang nướng những con vịt. Rồi đỡ quên, nhưng mà thấy bạn đau khổ quá đó. Ủa quên, bây giờ mới là 3 giờ mấy thôi. Thì khi mọi người 4 giờ ra là bắt đầu có vịt rồi. Đó. Phía trên là những con vịt chưa có nướng. Ở dưới là đang nướng. Ở giữa là đang quay. Quên á, anh Kiều bán tới mấy giờ anh Kiều? Em bán từ bắt đầu 3 giờ mới ra. Dạ. 3 giờ ra thì tầm 3 rưỡi gần 4 giờ mới có vịt. Dạ. Thì bán đến tầm đến 10 rưỡi em nghỉ. Ra nó dịch. Trước em bán thì ở dưới kia mới chuyển chỗ lên đây. Dạ. Ở dưới 219 chuyển chỗ lên 308 Bùi Túy. Dạ. Mới khai trương lại thì lượng khách của quen bây giờ đang ổn định dần. Vậy là bán cũng được 2 năm hơn rồi. Bán được gần 5 năm rồi. Gần 5 năm luôn. Ở đường Bùi Túy rồi. Đó. Tức là bán trước là bán ở khu dưới kia mới chuyển đây thôi. Dạ. Bán ở con đường này là bán đầu tiên ở trên con đường này. Dạ. Là gần 5 năm nay rồi. Rồi. Xiên vịt. Những con vịt của anh là được ướp ở trong đá, trong cái thùng đó cả nha. Ướp ôi, khỏi ôi vịt. Dạ. Mình làm mà mình ướp sẵn rồi mình bỏ trong thùng đá, cho đá vào để nó phải ôi vịt. Đấy. Chiên lên là xịt nước
Nước gì? Nước này nước mật ong. Mật ong. Ong với giấm. Ong giấm. Giấm là pha nó lên màu với ra nó giòn ra. Xịt đao ấy, nó lên màu rất là đẹp. Đó. Rồi. Mật ong nhé, mật ong với lại giấm. Cái mùi giấm rất là rõ. Mùi giấm thì nó tạo nó giòn ra. Dạ. Còn cái mật ong thì nó lên màu nó đẹp. Nghe rõ luôn á. Ừ. Màu nó rất là đẹp. Rồi. Cắt tóc không bạn? Nguyên liệu là giấm và mật ong giúp cho tóc ống mượt lên màu đẹp hơn. Đó, ở trên là cái xịt giấm hồi nãy cả nhà. Ở dưới là bắt đầu giờ nó lên màu rồi nè. Màu vàng rộm luôn. Ba màu khác nhau luôn nè. Con là bắt đầu mà, con là lên bóng bóng ra bóng bóng rồi nè. Mỡ nó chảy ra. Không phải là chưa chín đúng không? Chưa chín. Chưa chín nè. Cái này là con đầu tiên nó đây là mới ấm ấm nóng nóng thôi. Nó nóng, nó hâm cho nó khô ra đó. Mà giờ anh nướng là bao lâu nó chín con vịt? Cái con đầu tiên thì nó hơi lâu, con đầu tiên thì nó gần một tiếng, 45 đến 50 phút. Cái gì vậy? 45 đến 50 phút. Kẹt. Còn cái con thứ hai thì nó nhanh, con thứ hai nó rơi vào khoảng 25 đến 30 phút. Lúc đó lửa nó lớn rồi đúng không? Lửa nó bây giờ nó âm đấy, nó âm như thế này là nó tạt lửa. Dạ. Nó chín dần. Hồi sớm á anh nói á, là để biết phân biệt vịt cỏ là cái cổ nó dài, nhưng bây giờ nhiều khi người ta đi mua về nè, người ta không biết. đã ghim như vậy rồi sao phân biệt? Để phân biệt bây giờ là cái con vịt, con vịt lúa ấy, con vịt đồng ấy là nó tròn mình. Dạ. Nó tròn xoe đây. Đó, đó. Rồi. Còn cái con vịt mà đông lạnh ấy, vịt CB nó nuôi ngắn ngày ấy, là mình nó dẹp. Thì khách thì cứ tưởng là vịt nó to. Nhưng mà thực ra là nó không có to. Đấy, vịt CB ấy, là người nó bè ra thì nhìn nó to thế thôi, nhưng mà cái trọng lượng của nó không bằng con này được. Vì con này nó tròn mình, nó chắc. Vịt lúa nó chắc lắm. Chung là cái này chắc cũng mọi người phải ăn nhiều và nhìn nhiều thì mới đoán được chất lượng của nó. Nhìn 3 dòng đầy đủ thì mới phán đoán được. Vịt kia thì nó bè mình nhìn nó rất là to, nhưng mà nó thực ra nó mỏng mình lắm. Dạ. Rồi, con này là chính rồi nè cả nhà. Có một vị khách tới đã mua con này rồi. Con này là bao nhiêu anh? Này là 250. 250 hả? Con nào là 280? 280 thì nó còn to. Chung là khách mối thì mình vẫn ưu đãi hơn. Dạ. Giá vịt là 280, 250, 280 nha cả nhà. Còn giá gà là 150.000 một con. Đây anh khách mối ăn từ ngày mở ra đấy. Dạ. 4-5 năm nay rồi. Anh ăn 4-5 năm luôn hả anh? Dạ. Anh này ăn vịt hay ăn gà? Ăn vịt. Vịt hả? Dạ. Điểm mà anh thích nhất của con vịt này là nhà coi cái gì? Đùi á. Đùi à? Mà anh ăn cảm thấy này nó khác cái vịt quay thường sao? Cái này vịt quay theo kiểu mắt á, quay theo lá mắt mặt á, ăn ngon hơn. Dạ. Rồi. Về của khách cho bạn. Của khách trước, mình xem của khách trước đi. Trên lên màu hơn cả nhà, nhìn rõ cái màu hả? Lên đều ghê. Đó. Nước ở trong nó hơi hôi. Quay nó lấy nước. Lấy nước. Mình không có lấy cái nước. Không. Cái nước như cái mồ hôi của mình vậy nó hôi. Dạ. Mà họ có thích lấy nước, em không có lấy, bên em là em không lấy. Thì bán nha. Nha. Nè. Một khối nghi ngút Thơm quá. nóng. Mùi mắc mật rất là rõ luôn.
Mùi đậm lắm đúng không? Đậm lắm, thơm. Tới này nó tái luôn nha. Tái chậm đi. Giang quá đã. Ồ, cái đùi kìa. Wow. Nhưng mà Phú ăn vịt, Phú là thích ăn cánh không ăn đùi. Vậy hả? Ừ. Một con luôn. Quay chặt hết một con cho. Rồi, Lấy cái con mình. chặt không hết bắt đầu để bỏ vô hộp đó đã. Đó. Nhìn nè bạn ơi, Nó ướt, nó không có bị khô. Nước nó không có khô. wow. Đó, rắc me, rắc me. Ok. Rồi. Rồi, bây giờ là coi như là em mua một con vịt, một con gà. Cái này là muối ớt Hồng Kông hả anh? Sốt muối ớt. Sốt muối ớt. Anh múc lên cho tụi em quay thử coi. Ồ, cái muối ớt này cũng lạ quá ha. Rồi. Cái này chỉ có trong nhà hàng mới có thôi. Trong nhà hàng hả? Hồi trước anh có làm nhà hàng hả? Cho thế có em mở nhà hàng anh. Dạ. Em mở và nó hoạt động là 2 cái nhà hàng. Ồ, cái sốt này giống cái sốt dạng BBQ quá ha. Có mùi, nghe mùi không? Rất là thơm luôn. Nước sốt này nó thật là ở nếu mà đi mà quay vỉa hè là không có ai có. Rồi. Chỉ có trong nhà hàng thì nếu trong nhà hàng thì em bảo dám đảm bảo là có. Còn ở ngoài vỉa hè như quay như bây giờ như bọn em là không, em đảm bảo là không có ai có cái nước sốt này. Dạ. Em dám đảm bảo với anh như thế. Không thì đa phần đi thì em chỉ thấy là nước muối ớt là Rắc ớt. Rắc ớt lên không Đúng à. rồi, rắc ớt là nó chỉ cho ít Dạ. nước tương với lại dầu ăn, nó rắc ớt không cay được thôi. Phết nhìn nó đã ghê. Đó. Vô, rồi, đó nè, con gà nó cái sốt nó rút lại đó cả nhà. Nó khô lại, nó bám vào. Nó bám vào bây giờ. Nhìn vịt nó căng ú nù ha. Rồi một lần nữa, vịt 250, gà 280, gà là 150 ngàn một con. Vịt nhỏ là 250, lớn là 280, Dạ. gà 150. Mình chỉ bán nguyên một con thôi đúng không anh? Có bán vịt, có bán nửa con. Có bán nửa con vịt nha cả nhà ơi. Gà thì là nguyên con rồi. Gà chín rồi. Đó. Dạ. Gà cũng hấp dẫn quá trời luôn, nhưng mà anh ở đây thì anh chuyên về vịt. Đó. Vịt hai em. Hồi trước vịt anh bán một ngày bao nhiêu con? Trước dịch em bán này thì dao động từ 15 đến hơn 20 con. Dạ. 25 con. Chưa? Gà trước nè. Gà. Gà này ăn rất là mềm đấy. Nó mềm mà nó không khô và không có khô. Trước mắt là mình mọi người thấy là cái sốt là rất là chất lượng. Đó, cánh đúng không? Cánh. Của bạn đúng không? Không, cái này gà mà bạn. À. Cái này thì cũng ăn với cái nước sốt kia luôn hả anh? Không, nước sốt muối xanh của nó riêng. À, anh có muối xanh riêng luôn. Muối xanh của anh có đặc chế luôn không? Muối xanh nói chung là ăn kèm. Đặc biệt luôn. Nói chung là đi ra nhà hàng ăn là em cảm thấy là của mình là vẫn ngon hơn. Nó đặc hơn, nó mịn hơn. Rồi. Ở ngoài nhà hàng là nó làm xanh xanh thôi. Cái da thì nó cũng giòn nữa nè. Đó, con gà to này. Rồi tới con vịt luôn. Da đã quá. Rồi, cận vào. Lấy cái nước nè. Rồi. Rồi. Bình thường anh bán thì có ai xin nước anh không? Không. Nó bảo
người ta lấy nhưng mà em bảo không lấy. Dạ. Vì em không đảm bảo được cái chất lượng mùi hôi ấy. Còn nếu em bỏ nước thì em còn đảm bảo chất lượng. Nếu mà bao chất lượng hôi luôn. Nếu mà hôi mang trả lại. Còn để nước mà hôi thì em không chịu trách nhiệm. Bây giờ anh đổi bao tay, một con anh đổi. Cái đó của bạn đúng không bạn? Bạn thấy cái đó đúng không? Ừ. Vô luôn. Này vừa chín tới. Ngọt lắm. Wow. Mấy cái này nè. Đẹp quá. Nhìn ngon liền. Đói bụng liền. Con này vừa chín tới ha, em thấy cái thịt nó còn đỏ hồng. Nhưng mà nó chín hết. Chín đó. Nhưng mà nó chín hết rồi. Nó vừa chín tới là nó ngọt. Ồ. Thật kìa. Cho cái đồi lên trên nữa. Tràn ngọt luôn. Wow. Sao bạn? Thỏa mãn cho bạn. Đói bụng. Cắt mè bạn. Nó quay nè, không lo. Ok. Rồi, tụi mình đã mượn được một hiên nhà để ngồi ở đây. Rồi, bây giờ chắc là Gia Phú và Mèo xin mời tất cả mọi người chúng ta cùng thưởng thức vịt quay lá mắt mật Lạng Sơn và khuyến mãi kèm theo gà gì muối ớt Hồng Kông. Đây. Còn nóng hổi luôn. Đây, trên tay Phú là 2 loại nước sốt để ăn món gà và vịt ngày hôm nay. Ở đây, quên, bên đây là vịt này, gà đảo qua lại. Đây, vậy mới đúng, gà và vịt. Giờ mình sẽ đổ ra đây nha. Rồi, mua đổ cái sốt ăn vịt ở trên đây. Đó, sốt sệt đặc luôn ha cả nhà. Đổ vừa vừa, nó là lem. Rồi, tới là ớt xanh. Đổ bên đây được không? Ok không? Cũng sệt đặc luôn. Ồ, rồi từ từ ngăn bờ. Có lẽ hơi sai khi mà để đây, không sao. Tính ra bữa nay cũng mình quay một mà được 2 cho cả nhà cũng có thể thấy con gà này nó khác với cái con gà mà chúng ta thường thấy nướng muối ớt ha. Rồi rõ ràng là nó hiển thị trên cái lớp da luôn nè. Có lẽ là do cái nước sốt nó thấm á nên cái lớp da nó mềm, nó nhìn nó dễ dẻo. Rồi, Phú ăn không trước nha. Nó men cái miếng nãy giờ. Tại không nhìn cái lớp da nó đảo quá. Lớp da nó dạng nó giòn mịn dẻo á nha, nó không phải là nó giòn dẻo rồi. Ok. Thấm thơm ghê. Nhưng mà nó cũng chỉ thấm khoảng thấm, nó thấm khoảng gần tới giữa cái thịt gà, mình thấy là vậy. Mình ăn là thấy cái vị nó cũng ok á. Rồi chấm là cái ớt xanh mà anh nói là đặc biệt nè, mình thấy cái màu nó sáng. Thơm. Nó thiên về vừa cái cảm giác đầu tiên nó là chua, nhưng mà chua của nó là rất là kích thích. Nói chung là con gà này á, sốt nó rất là thơm, ăn mà thịt gà không có bị khô, mềm. Rồi cái điều đặc biệt nữa là so với cái món gà, nói chung là gà nướng ở ngoài đường vỉa hè như vậy á, thì nó đa phần nó cũng giống nhau.
Nhưng mà quan trọng là cái sốt ăn kèm nữa, nó cũng sẽ ngon. Và cái sốt ớt của anh ok, ăn rất là vui. Bạn kiếm cái cánh đúng không bạn? Anh định ăn cái đùi đó mà thôi, ăn cái miếng thịt trước đi. Wow, nóng. Tuyệt vời. Tuyệt vời. Thơm quá. Mềm. Ngọt. Ngọt thịt. Thịt chắc cái nhà nạc nha. Nè mọi người phải ăn kèm với cái lá mắc mật nè. Nhai kèm cái lá vậy nó sẽ ra một cái hương vị đặc trưng hơn. Và mặc dù là ướp rồi nhưng mà khi mà ăn á chúng ta chỉ cái vị nó sẽ không có đậm khi mà chúng ta nhai cùng cái lá, tức là nó vẫn có nha cả nhà chứ không phải là không nha. Ăn rất là thơm. Nãy là ăn không, bây giờ mình sẽ chấm với nước sốt với cái rau trước đi. Wow. Sốt tương. Cái này nếu mà mọi người mà mua về á, mọi người bỏ thêm tương ớt vô, nó tăng thêm rất ngon rồi đó. Đùi đã không cả nhà. Rồi cái này mình chấm sốt nha. Đó. Sốt tương này thì nó cũng không quá ngọt, không quá mặn. Wow. Rất là điều vị. Đúng là như anh nói là hợp với miền Bắc và hợp với người miền Nam luôn. Cái mùi nước tương, mùi dầu hào nó khá rõ. Vẫn có cái độ béo, nhưng mà con này nó rất là chắc thịt. Hợp lý luôn. Quá hợp lý. Rồi, một phần cánh, miếng cuối nha cả nhà. Lá mắm mật. Miếng đầu răm luôn. Rớt. Rớt. Chấm dưới thôi. Đó. Mà với nó là cái thịt vịt này nó săn và nó có cái độ sật, nó không có quá dai nha cả nhà. Tuy mọi người à, Dính mỡ rồi. tuy mọi người thấy kéo là nó dai mà dai ít lắm, nhai nó sụt. Ok, có top clip đây nha. Ok, như vậy là một chiếc clip gọi là thơm mùi vịt nướng và gà nướng đã gửi đến cho cả nhà ngày hôm nay với vịt quay lá mắc mật và gà nướng muối Hồng Kông. Thì nói chung là theo cái nhận định cá nhân của mình á, thì nói chung là thịt vịt và thịt gà ăn rất là tươi nè, chắc thịt nè, không có bị bở nè, và nó không có bị con vịt là không có bị ngấy mỡ rồi, không có bị mùi đó, ăn rất là thơm. Cái mùi Tây Bắc này nó cũng rất là dịu, nó thơm vừa phải, không có quá là nồng nặng để cho khiến mà chúng ta cảm giác những người Nam chúng ta ăn mà cảm giác không có quen. Rồi ai đã từng ăn xe của anh Kiều ở Bùi Đình Túy 308 phường 12 quận Bình Thạnh để mình bình luận ở dưới nha. Còn ai xem clip xong có thèm thì ghé qua mua về review tụi mình biết nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.